Xin hân hoan chào đón quý vị và các bạn đã về dự lễ thanh hôi của đôi bạn trẻ ngày hôm nay. Một lần nữa thay mặt cho quan viên hai họ cũng như đỡ lời cô dâu chú rể xin được gửi lời cảm ơn chân thành nhất tới toàn thể quý vị đã có mặt trong buổi lễ thanh hôn của đôi bạn trẻ ngày hôm nay.